Cục 749 giải quyết vụ đại mãng xà ở núi Ai Lao, tương truyền dưới chân núi Ai Lao. Có một con mãng xà đen to như cái lu nước, nơi nó đi qua cây cỏ khô héo. Gia súc thú dữ không con nào sống sót, may thay cao nhân cục 749 xuất hiện. Hóa ra phía sau còn có ẩn tình khác, bạn có tin không? Vậy liệu trên đời này thật sự có con mãng xà to như cái lu nước ư? Hãy cùng tôi khám phá sự thật. Cục 749 thành lập tháng 9 năm 1974, là một cơ quan vô cùng bí ẩn của quốc gia. Mục đích thành lập là chuyên trách xử lý những sự kiện siêu nhiên xảy ra trong dân gian và những hiện tượng kỳ quái mà khoa học không thể lý giải. Và mời các bạn ăn miếng bánh, uống miếng nước, chúng ta bắt đầu vào câu chuyện. Hồ sơ cục 749 đầy rẫy những câu chuyện kỳ bí. Hôm nay chúng ta lật hồ sơ số 2 0136 011, mật danh vụ đại mãng xà núi Ai Lao. Lưu ý, nội dung chưa được kiểm chứng, chỉ mang tính giải trí, hãy cân nhắc khi xem. Câu chuyện bắt đầu vào mùa hè năm 2013, khi mưa ở núi Ai Lao vừa tạnh. Làng Vương Gia dưới chân núi đã náo loạn cả lên. Con bò nhà lão Vương mất tích bí ẩn. Xích sắt ở chuồng bò bị đứt đuôi, trên mặt đất còn sót lại vũng chất lỏng bạc nhầy nhụa. Nó trông giống như những dấu vết kỳ lạ. Bên cạnh còn vương lại một mảnh vảy đen to bằng bàn tay, tỏa ra ánh lạnh lẽo. Không giống da của bất kỳ loài thú nào, chẳng lẽ là mãng xà? Chưa kịp để dân làng hiểu rõ chuyện gì, thím Triệu lại thấy thứ kinh khủng. Bà kể nửa đêm đi vệ sinh, thấy một thứ đen xì từ sau núi trườn xuống. Nó to như cái lu, thân mình uốn lượn, rồi thoát cái đã biến mất. Tin đồn lan xa, cả làng ai nấy đều bàng hoàng, chưa từng thấy con vật nào khổng lồ đến thế. Sau đó, gà, vịt, lợn, dê nhà dân cũng lần lượt biến mất không dấu vết. Có lẽ tất cả đều đã nằm gọn trong bụng con quái vật đó, vì có người kể rằng vào buổi trưa, họ đã thấy con mãng xà khổng lồ ngoài đồng, toàn thân vảy đen ánh lên. Trên trán nổi 2 cái bướu, thân dài hơn chục mét. Vừa thấy người là nó lao vào núi, may không hại ai. Dân làng khiếp sợ chẳng dám ra đồng, không khí bao trùm sự quỷ dị. Tin tức ngày càng thổi phồng, cuối cùng truyền đến tai cục 749. Cục nhận lệnh phái lão Hồ dày dặn kinh nghiệm đến kiểm tra tình hình. Lần này còn có mục đích là dẫn dắt người mới, một chàng trai trẻ tầm 20 tuổi, tên là Biện Thần. Trên cổ tay có vết sẹo hình trăng khuyết từ vụ thủy quái Kính Bạc Hồ năm ngoái. Cậu ta có khả năng đặc biệt, nhịp tim đập nhanh mỗi khi có hiểm nguy, như một tiếng chuông cảnh báo sớm. Còn một người nữa là Lý Thủ Nghĩa, một lão làng trong cục chuyên xử lý những vụ việc tâm linh. Ông có khả năng giao tiếp với động vật, hơn 60 tuổi vẫn leo cây thoăn thoắt. Cục trưởng giao hồ sơ cho Lý Thủ Nghĩa, hẹn cả ba gặp nhau ở đầu làng Vương Gia. Biện Thần vác trang bị lên núi ngay, nhưng chờ dưới gốc cây hòe già 2 tiếng đồng hồ, vẫn không thấy bóng dáng Lý Thủ Nghĩa. Cậu bắt đầu càm ràm với lão Hồ. Lão Hồ bảo cậu gọi điện giục, nhưng đầu dây bên kia chỉ có tiếng rè rè của dòng điện. Lão già này không lẽ đổi ý, điện thoại mãi không có tín hiệu. Trong khi những sự việc kỳ quái trong làng vẫn tiếp diễn, cậu và lão Hồ quyết định không chờ nữa, đột nhập vào làng điều tra. Họ lùng sục khắp làng, ngoài vài vết trườn mờ nhạt, chẳng tìm được manh mối nào giá trị hơn. Đến chạng vạng, 2 người không vào nhà dân mà leo lên cây long não cao nhất đầu làng. Đứng từ đây có thể quan sát cả làng và con đường dẫn vào hậu sơn. Ánh trăng nhạt hòa với nước dưới ruộng lúa sáng lấp lánh. Màn đêm buông xuống, trong làng im phang phắc, đến tiếng chó sủa cũng không còn. Tĩnh lặng đến rợn người. Nửa đêm, nhịp tim Biện Thần bỗng tăng vọt. Đó là điểm báo nguy hiểm. Cậu lập tức mở mắt nhìn về phía hậu sơn. 2 đốm sáng vàng lục chậm rãi lướt qua như ma chơi vậy, nhưng không rõ ràng lắm, trông như 2 cái đèn lồng rực sáng. Biện Thần dụi mắt nhìn kỹ, hóa ra là một con đại mãng đang trườn sát mặt đất vào làng. Cậu vội lay lão Hồ, đến rồi, đến rồi. Biện Thần siết chặt con dao bên hông, thứ vũ khí đặc chế của cục có thể phá tà. Họ dõi theo con mãng xà vào làng. Dưới ánh trăng, lớp vảy đen phản chiếu ánh sáng. Nó ằn mình, chui tọt vào chuồng lợn của nhà dân. Không nghe thấy tiếng lợn kêu, chỉ nghe tiếng sột soạt ghê rợn. Nhìn lại, nó đang ngoạm con lợn con trườn về phía núi. Biện Thần không chần chừ, nhảy từ trên cây xuống đuổi theo. Lão Hồ theo sau. Với tuổi trẻ, Biện Thần nhanh chóng áp sát, rút dao, tung mình lao về phía con mãng xà. Ta sẽ hạ ngươi, cậu nhắm vào điểm hiểm yếu. Đâm mạnh xuống, nhưng nó linh hoạt hơn tưởng tượng. Như hề đã biết trước, nó đột ngột vung đầu. Con dao sượt qua má cậu, tiếng kim loại va chạm lóe tia lửa. Cánh tay tê dại, chưa kịp định thần, cái đuôi con quái vật đã quất tới. Biện Thần vội né người, vẫn bị trúng đòn, đau điếng lảo đảo. Cái đầu nó đang lao tới. Biện Thần lạnh sống lưng, cái miệng đó có thể nuốt chừng một người.
Đúng lúc đó, một bóng đen từ đống cỏ lao ra. Chắn giữa cậu và con quái vật, tiếng rít xì xì vang lên. Nhìn kỹ là một lão già gù lưng, mặc áo vải xanh, tay cầm cây sáo trúc, chính là Lý Thủ Nghĩa. Lạ thay, con mãng xà vừa nghe tiếng sáo đã ngừng tấn công, cũng rít lên đáp lại. Như thể đang đối thoại, đã nói. Lý Thủ Nghĩa thông thạo ngôn ngữ động vật. Họ trò chuyện khoảng nửa phút, rồi con mãng xà bất ngờ giận dữ vung đuôi. Lớp vảy cọ sát mặt đất phát ra tiếng sột soạt. Biện Thần kéo Lý Thủ Nghĩa ra. Hóa ra nó đang lao về phía họ, rồi lại đột ngột dừng lại. Chỉ chằm chằm nhìn họ, rồi xoay người trườn biến vào núi. Biện Thần kinh ngạc hỏi: tại sao nó dừng lại? Lý Thủ Nghĩa thở dài: nó bảo trên núi ít có mồi. Vừa độ kiếp xong, nó cần bổ sung linh khí, nên mới xuống làng, không có ý hại người. Ông trầm ngâm một chút rồi tiếp lời: ta cảm giác trên người nó có hơi thở con người, nhưng không rõ là gì. Biện Thần sững sờ: mãng xà độ kiếp, nó thành tinh rồi. Mai lên núi tìm hang nó là biết. Lão hổ từ xa tiến lại, bắt tay Lý Thủ Nghĩa, rồi thì thầm điều gì đó vào tai ông. Sáng sớm hôm sau, chỉ có Lý Thủ Nghĩa và Biện Thần đi. Họ lần theo dấu vết con mãng xà vào rừng. Rừng núi Ai Lao rậm rạp, cả khu rừng âm u ẩm thấp. Đi được 2 tiếng, họ tới trước một hang động bí ẩn. Cửa hang đầy dây leo, vạch dây leo ra, bên trong đen ngòm, tỏa ra hơi lạnh ẩm ướt. Lý Thủ Nghĩa lại thổi sáo, rồi nói vài câu lạ lẫm vào hang. Không một tiếng đáp lại, ngay cả tiếng vọng cũng không. Ông gãi đầu: con quái vật này gian thật, nó biết ta đến, nên cố tình trốn. Không bắt được nó sao về báo cáo? Biện Thần nhìn cửa hang: hay là hun khói ép nó ra? Lý Thủ Nghĩa gật đầu: ý hay. Hai người chất cành khô, châm lửa, khói cuồn cuộn chui vào hang. Một tiếng ầm vang lên, như thể con quái vật đang húc đầu vào đá. Lý Thủ Nghĩa leo lên mỏm đá phía trên, giương tấm lưới đặc chế. Chốc nữa nó ra, ta sẽ lưới nó. Ngươi nhân cơ hội đâm vào điểm yếu, lưới của ta chỉ giữ được nó chốc lát. Phải nhanh lên. Biện Thần siết dao, nhìn chừng chừng cửa hang. Trong làn khói, 2 đốm vàng lục lại xuất hiện. Cái đầu nó ló ra, vảy đen dưới ánh khói bóng loáng. Đúng lúc nó sắp lao ra, một giọng nói vang lên phía sau: hãy dừng tay. Hai người ngoảnh lại, là một ông lão gầy cao, mặc áo xám dài, tay chống gậy gỗ, đứng cách đó không xa. Ông bước tới đống lửa, phẩy tay một cái, lửa tắt ngóm, khói tan biến. Ông là ai? Đừng xen vào chuyện của người khác. Biện Thần gắt gỏng, cứ ngỡ là dân làng. Nhưng khi nhìn rõ mặt ông lão, Lý Thủ Nghĩa biến sắc, vội nhảy khỏi mỏm đá, cung kính cúi đầu: tiền bối Chu, sao ngài lại ở đây? Tiền bối Chu? Biện Thần sững sờ. Sư phụ từng nhắc, cục 749 từng muốn mời một bậc thầy đạp sóng xuống núi. Người có thể đi trên sóng vượt biển bột hải, chẳng lẽ là người này? Tiêu Hắc, ra đây! Ông lão gọi. Một tiếng động vang lên. Con đại mãng trườn ra, khác hẳn lúc ở làng. Lớp vảy đen không còn bóng, 2 cái bếu trên trán cũng nhỏ đi. Nó trườn tới trước mặt tiền bối Chu, ngoan ngoãn phục xuống, không dám ngẩng đầu, như một con cún con. Bảo ngươi ở trên núi độ kiếp, ai cho ngươi xuống làng? Tiền bối Chu gõ cây gậy lên đầu nó, giọng đầy bất lực. Nó lè lưỡi như nhận lỗi. Nó là vật cưỡi ta nuôi. Theo ta tu hành vài chục năm, sắp độ thiên kiếp, không kiểm soát được sức mạnh nên mới xuống làng trộm thức ăn. Tiền bối Chu quay sang Lý Thủ Nghĩa: phiền các vị rồi. Ông vội đáp: không có gì, chúng tôi chỉ đến làm rõ tình hình. Tiền bối Chu nhìn sang Biện Thần, mỉm cười: tốt hơn sư phụ ngươi. Năm xưa ta từng là đồng đội của ông ấy, tính khí vẫn nóng nảy như xưa. Biện Thần hiểu ra đây là Chu lão ca mà sư phụ hay nhắc. Đứng nghiêm, sư phụ vẫn khỏe, luôn nhắc về ngài. Tiền bối Chu gật đầu: đi thôi. Ông bay người đứng trên đầu mãng xà. Nó chậm rãi trườn vào rừng sâu. Trước khi đi, ông ngoảnh lại chắp tay: từ nay sẽ không còn mãng xà xuống làng nữa. Người và mãng xà khuất dần trong cánh rừng. Biện Thần còn chưa hoàn hồn, Lý Thủ Nghĩa lấy điện thoại cho xem bức ảnh cũ. Đây mới là bậc cao nhân thực sự. Trong ảnh, tiền bối đứng trên mặt biển, chân đạp sóng. Hơn 10 năm trước, các trưởng lão mời ông vẫn diện mạo này, không hề già đi. Nói xong, cả hai xuống núi. Vừa xuống đến nơi, lão Hồ hỏi: gặp cao nhân chưa? Biện Thần ngạc nhiên: sao bác biết? Lão Hồ đã biết trước khi đi đã dặn Lý Thủ Nghĩa. Một là để cậu thể hiện, hai là xem có duyên gặp người đó không. Biện Thần trở về, đội trưởng cũng ngạc nhiên. Không ngờ núi Ai Lao còn ẩn chứa cao nhân. Sau này cậu quay lại làng, dân làng bảo từ đó không còn mất gia súc nữa. Rừng Hậu Sơn ngày càng xanh tốt, đôi khi văng vẳng tiếng rít thấp trầm, như là tiếng đại mãng thở, nhưng không ai còn nhìn thấy nó nữa.
Biện thần đứng dưới cây long não, nhìn về phía núi Ai Lao. Cậu bỗng hiểu ra mọi chuyện. Vâng, tới đây thì bánh đã hết, nước đã cạn, video đến đây cùng dừng lại. Nếu mọi người muốn xem nhiều video có nội dung tương tự, hãy nhấn thích và đăng ký kênh nhé. Hẹn các bạn ở video tiếp theo.